Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series ghép Phật tự nơi tâm mình. Tập bộn. Phật luôn hiện diện nhưng ta không thấy. Trong tập trước, Lama Zopa Rinpoche nói rất rõ về tác hại của việc nhìn Guru bằng tâm phân biệt và vì sao điều này có thể tự cắt đứt mối liên hệ với Pháp. Sang tập này, Ngài dặn người nghe nhìn sâu hơn vào nguyên nhân gốc rễ. Không nhận ra Phật không phải vì Phật không hiện diện, mà vì nghiệp của chính mình. Sau khi nói rất mạnh về việc nhìn Guru bằng mặt phàm, Lama Zopa Rinpoche không dừng lại ở đó. Ngài không muốn người nghe rơi vào tự trách, cũng không muốn ai hiểu lầm rằng Phật hay bậc thầy đang quay lưng với mình. Vì vậy, Ngài dẫn người nghe đi sâu hơn vào một điểm then chốt của Phật Pháp. Không nhận ra Phật không phải vì Phật không hiện diện, mà vì nghiệp của chính mình. Với người mới học Phật Pháp, chữ nghiệp thường bị hiểu sai. Có người nghĩ nghiệp là số phận cố định, có người lại cho rằng nghiệp là hình phạt. Lama Zopa Rinpoche giải thích rất rõ. Trong Phật Pháp, nghiệp không phải là bản án, mà là thói quen của tâm được tích lũy qua thời gian. Nghĩ thế nào, quen phản ứng ra sao, nhìn đổi bằng con mắt nào, tất cả đều để lại dấu ấn. Những dấu ấn ấy khiến con người thấy cùng một sự việc theo những cách rất khác nhau. Ngài nói rằng, Phật luôn hiện diện, nhưng không phải theo nghĩa Phật xuất hiện như một hình ảnh để ai cũng nhìn thấy. Ở đây cần nói cho thật rõ để tránh tà kiến. Khi Lama Zopa Rinpoche nói, Phật luôn ở đó, Ngài không nói đến một vị thần hiện hình, không nói đến phép màu từ bên ngoài. Ngài đang nói đến trí tuệ giác ngộ và lòng từ bi, bản chất vốn có của thực tại. Nhưng muốn nhận ra, tâm phải đủ trọng. Lama Zopa đưa ra một ví dụ rất đối thượng. Một bệnh viện lớn, bác sĩ dội luôn túc trực. Người bệnh nào đủ tỉnh táo, đủ tin tưởng, đủ hợp tác thì sẽ được chữa trị. Nhưng nếu người bệnh mê mẩn, hoảng loạn hoặc không chịu uống thuốc, thì bác sĩ vẫn ở đó, nhưng mà người bệnh không nhận được lợi ích. Không phải bác sĩ bỏ đi, mà vì tình trạng của người bệnh. Phật Pháp cũng như vậy. Ngài nói rằng, nghiệp giống như một lớp màng. Màng dày hay mỏng không do Phật quyết định, mà do chính tâm mình dệt nên. Khi nghiệp còn nặng, tâm quen nghi ngờ, tâm quen phán xét, tâm quen đặt cái tôi lên trước, thì dù Phật có ở ngay trước mắt, người ấy vẫn chỉ thấy một người bình thường. Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh một điểm rất quan trọng để tránh hiểu sai. Không nhận ra Phật không phải là lỗi, mà là tình trạng cần được hiểu rõ. Nếu biến điều này thành tự trách, thì lại tạo thêm chướng ngại. Phật Pháp không dạy con người từ dằn vặt. Phật Pháp dạy nhận diện đúng thực trạng của tâm. Trong bài giảng, Lama Zopa nói rằng, khi nhìn Guru mà chỉ thấy lợi, đó không phải vì Guru không thanh tịnh, mà vì nghiệp che phủ tầm nhìn. Ngài nói đại ý, do nghiệp của chúng sinh, họ không thấy Phật, dù Phật đang hiện diện. Câu nói này không mang tính phán xét, nó chỉ mô tả mối quan hệ giữa tâm và thực tại. Lama Zopa cũng giải thích rằng, khi người tu thấy Guru như người thường, thì không chỉ mất đi cơ hội học Pháp, mà còn tự đóng lại cánh cửa nhận ra Phật trong mọi hình thức. Bởi vì tâm đã quen nhìn bằng phân biệt, thì đi đến đâu cũng chỉ thấy phân biệt. Ngài dùng một ví dụ khác rất dễ hiểu. Hai người đứng trước cùng một bức tranh. Một người thấy vẻ đẹp, người kia chỉ thấy vết bạn. Không phải bức tranh thay đổi, mà là con mắt đã quen nhìn theo cách khác. Cũng vậy, Phật không biến mất, chỉ là tâm mình chưa có khả năng nhận ra. Lama Zopa Rinpoche nói rằng, chính vì vậy mà Phật Pháp luôn nhấn mạnh đến việc tinh hóa nghiệp và chuyển hóa tâm, chứ không phải cầu xin hay chờ đợi điều gì từ bên ngoài. Không phải để Phật thương mình hơn, mà để mình đủ trồng để thầy. Ngài cũng nói rõ để người mới không hiểu lắm. Không phải là thầy ánh sáng hay hiện tượng lạ. Thầy Phật là thấy được con đường đúng, thấy được bản chất của khổ,
thấy được cách thoát khổ. Nếu tâm còn đầy thành kiến, thì Phật Pháp không có chỗ đứng. Cuối bài giảng, Lama Zopa Rinpoche nhẹ giọng lại. Ngài nhắc rằng, hiểu được điều này không phải để buồn, mà để sinh ra khiêm hạ. Khi biết rằng mình chưa thấy vì nghiệp còn ché, thì không còn trách Phật, không trách Guru, cũng không tự trách mình. Chỉ còn một việc cần làm, tiếp tục làm sạch tâm. Tập 4 của series Gặp Phật tử nơi tâm mình khép lại ở đây như một lời nhắc rất nhẹ. Phật chưa từng rời đi. Chỉ là mình đang dặn học cách mở mắt từ bên trong. Trong tập tiếp theo, Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh tầm quan trọng của nhân duyên. Vì sao được nghe Pháp, được gặp bậc thầy, được nhận quán đảnh là điều cần trân trọng. Và vì sao không nên xem đó là điều đương nhiên. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo.